Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
bây giờ vậy đó, vững rồi đó, cái đó đi hôm nay hai đứa đó hai chung rượu. Rồi nhau để cùng nhau cầm cái bình. Chắc như nặng lắm một cái rót một lượt. Đó. Đúng là. Rồi chừng nào vô hết hai ly ít ít thôi nặng cho hai bác uống hết nha. Đừng có rất nhiều. Rồi con cái cái rượu này đưa hai tay cầm ly rượu đi đâu. Rồi chú để cũng hai tay cầm luôn xoay người qua qua bên đây. Từ từ nha, ba hai cái lưng sát vào nhau. Đó, rồi vỗ tay ra mời ba nhận một tay thôi. Dạ ba cô dâu nhận một tay, đúng rồi. Rồi dâu để nhìn lên, dạ hai ba tươi lên, rồi hai ba mình cũng ly vô một cái cục. Đúng rồi, cũng vô, dâu để vô giữa người lên nha. Rồi dạ. Rồi xong một cái nữa. Dâu để cùng nhau rót luôn. Con mời hai mẹ mình sát vô ghế giữa chút xíu con nha, cho dâu để mời dễ hơn. Dạ đúng rồi, ngồi thẳng lên nhìn con đẹp luôn à. Tôi sửa áo dài lại luôn cho mấy cô. Dạ đúng rồi, tươi tươi. Rồi, dâu cầm hai tay giống rồi, hai mẹ mỗi người nhận một tay, đúng rồi. Rồi, dâu lại phải không lại. Rồi, hai mẹ cầm đi rượu rồi. Rồi, cũng vô giữa, tươi, dâu mẹ xin ra máy đúng không? Chờ đợi em bấy lâu nay để kêu anh bằng chồng, trọn đời anh hứa sẽ không hài lòng. Kết thông gia hai nhà ta, tùng chinh qua rước dâu. Bằng lòng anh sáng anh mang bưng theo cạo châu. Mãi mãi không đổi thay, tình này nguyện trao em đến say. Cưới em về sẽ không bao giờ để em khóc. Nếu như một ngày em buồn, anh sẽ làm cả bầu trời để cho em thấy không chơi dời. Cuộc đời cách coi lắm lúc thăng trầm mỗi tối, chỉ ước mong sao để mau được giàu lên. Nhờ người mai mối để gước em về mỗi tối, nằm cạnh bên em để kêu em giờ ơi. Bày quá thương em nửa năm ráng sang năm, mừng ăn lên anh hút em về làm dâu. Chút yêu thương thêm chút mê say, làm lòng em chắc chắn sẽ là ngất ngây. Chờ đợi em bấy lâu nay để kêu anh bằng chồng, trọn đời anh hứa sẽ không hài lòng. Kết thông gia hai nhà ta, tùng chinh qua rước dâu. Bằng lòng anh sáng anh mang bưng theo cạo châu. Mãi mãi không đổi thay, tình này nguyện trao em đắm say. Cưới em về sẽ không bao giờ để em khóc. Yeah.